Giờ tôi mới hiểu cái câu là nhà sáng tạo nội dung nhưng mà nội dung tự tìm đến là đây nha mấy bà. Trời ơi, hôm bữa tôi đang dạy học, đang khúc gây cứng, nối mi trên xong, đang dạy nối mi dưới thì cúp điện. Trời ơi, chịu nổi không? Thế là phải nhờ bà học viên cầm cái đèn flash để mà dạy cho xong. Nhưng mà chưa, khúc này vẫn chưa có gì wow đó mấy bà. Khúc wow hơn là tôi đang nối mi cho bé học viên kia, mà mới nối được có 1/3 con mắt thôi, là chưa được một nửa con mắt nữa thì cúp điện. Tôi nói kiểu mi u văn mà cái đuôi nó còn lụi ngược xuống nữa mấy bà, chứ không phải là một cái kiểu mi bình thường thì cũng tạm chấp nhận được đi, là con có con không đi ha. Bữa đó tôi còn kiểu là nối đọc lại cho con bé nữa thôi, cúp điện. Trời ơi, trong con bé kiểu bất lực thật sự luôn mấy bà, mà phải cố gắng để đi để mà đợi có điện để tôi còn nối con còn lại. Bây giờ sao mà đi về được? Trời ơi, nhìn bả vừa thương mà vừa buồn cười. Chắc đây là kiếp nạn khó quên nhất trong cuộc đời đi học của con bé. Trời ơi, tội nghiệp.